Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya, tôi đói quá, ở nhà một mình gọi bữa tối. Vì lý do an toàn, tôi đã điền vào ghi chú, đừng gõ cửa. Đặt ở cửa sau khi bữa ăn đến là nhân viên giao hàng đến gõ cửa và hét lên thưa cô. Bây giờ súp của bạn bị đổ hết rồi, bạn mở cửa xem đi. Chúng ta có thể thương lượng cách bồi thường. Tôi không muốn ra ngoài, đành phải nói với anh ta qua cửa là không sao. Cứ để ở cửa đi, tôi sẽ không khiếu nại đâu. Ship vẫn khăng khăng muốn tôi xem mở cửa, không bao giờ rời đi. Sau khi bế tắc hồi lâu, anh ta đột nhiên mở miệng. Có một chiếc chìa khóa dưới tấm thảm trước cửa nhà bạn. Tôi bất ngờ. Mồ hôi lạnh, từ nhỏ tôi đã làm việc rất bất cẩn. Mọi thứ đều bị vứt ở khắp mọi nơi. Trước đây đi ra ngoài quên mang theo chìa khóa chỉ có thể gọi là công ty mở khóa. Sư phụ luôn cho rằng trời đã quá muộn, khóa cửa cũ và các lý do khác để ngồi xuống đất. Mấy lần xuống, công việc ít ỏi của tôi, tiền còn lại rất ít. Tôi yêu cái ví của mình. Vì vậy, tôi đặc biệt ở dưới tấm thảm ở cửa đặt một chìa khóa dự phòng. Tấm thảm tôi mua rất dày, xung quanh còn chất đống các loại đồ lặt vặt như chuyển phát nhanh. Vì vậy, nếu không cố ý tìm kiếm, những người đi ngang qua bình thường hẳn là rất khó tìm thấy chìa khóa đó. Chiếc chìa khóa tôi dựa vào cửa, lắc lư đến gần mắt mèo. Bên ngoài tối đen như mực. Còn đèn âm thanh ở hành lang thì sao? Đường có bị hỏng không? Khi tôi nghi ngờ, tiếng shipper ngoài cửa lại vang lên. Thưa bạn, đây có phải là chìa khóa nhà bạn không? Tôi không muốn giả chết nữa. Chỉ có thể nói dối không phải. Chìa khóa gì? Có thể là người khác làm rơi. Ngạc nhiên cất giọng, cố gắng làm cho giọng điệu nghe không có gì bất thường. Sau đó tôi lập tức thay đổi chủ đề. Tôi đã xác nhận thu hoạch và đánh giá 5 sao rồi. Bạn yên tâm đi. Ngoài cửa yên tĩnh lại. Tôi dán trên cửa. Sau khi dựng tai lên không dám ra kẻ lừa đảo, hắn cuối cùng cũng lên tiếng. Cảm ơn bạn, thật xin lỗi. Trong giọng nói của hắn rất xin lỗi. Lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Chắc là anh ta đang dùng điện thoại di động. Xác nhận xem bạn có thực sự nhận được không. Vậy tôi sẽ để bữa ăn ở cửa đóng gói bên ngoài. Hãy tự chú ý khi bạn lấy nó. Được rồi, cảm ơn. Nhân tiện, tôi sẽ nhắc bạn, đừng trách tôi nói nhiều. Phụ nữ sống một mình như bạn, tốt nhất là đừng để chìa khóa dự phòng trên thảm, tủ giày hoặc tủ cứu hỏa. Rất dễ bị người xấu dẫm đạp. Nghe anh ta nói vậy, có một chút ấm áp trong tim tôi. Tôi nghĩ có lẽ thần kinh của tôi quá căng thẳng. Đây thực sự là một người có trái tim tốt bụng. Nhân viên giao hàng có trách nhiệm. Cảm ơn bạn đã nhắc nhở. Lát nữa tôi sẽ cất đi. Nhi đến nửa đêm, các shipper vẫn đang chạy để kiếm sống, cũng không dễ dàng. Tôi lấy điện thoại ra, tôi định thưởng cho anh ấy một chút tiền bá trên nền tảng. Ngoài cửa lại truyền đến tiếng shipper. Tiểu thư, không phải bạn vừa nói đây không phải là chìa khóa nhà bạn sao? Giọng tôi kẹt trong cổ họng. Vì vậy, anh ấy chỉ dựa vào lời nói của tôi. Vẫn chưa đợi tôi tìm ra cách trả lời, hắn lại tiếp tục hỏi tiểu thư, có ai trong nhà bạn thực sự đang ngủ không? Tôi đã cố nói chuyện với shipper, quên không hạ giọng. Giọng nói càng lúc càng to. Nhưng tôi đang nói, trong nhà có người đang ngủ. Bối rối trượt màn hình điện thoại di động, đã chuyển sang trang quay số rồi. Nếu anh ta đang đe dọa, tôi sẽ gọi cảnh sát ngay lập tức. Anh ngờ hắn đột nhiên cười ha hả 2 tiếng, có vẻ rất vui vẻ ha ha. Tôi chỉ đùa thôi, tiểu thư không sợ, nếu không có gì, tôi sẽ đi trước. Chúc bạn ăn uống vui vẻ. Xong, tiếng bước chân của anh dần dần xa dần, lưng tôi lạnh cóng, không dám nhúc nhích, nắm chặt tay nắm cửa. Thời gian trôi qua từng giây. Ngoài cửa không còn tiếng động gì nữa. Tôi mở nền tảng giao hàng trên điện thoại, nhắc vào thông tin đặt hàng để xem. Người giao đồ ăn cho tôi tên là Thành An. Thời gian đăng ký hơn 1 năm. Giao hàng tích lũy hơn 20.000 đơn hàng. Tổng số đánh giá cao tới 4,9 điểm, không có gì bất thường. Có vẻ như đây là... Đánh giá của khách hàng cũng cao. Có lẽ hắn đơn giản là một người giao hàng lúc nửa đêm. Chán quá mới đùa với tôi một chút. Nghĩ đến đây, trái tim của tôi cuối cùng cũng được đặt xuống một chút. Không có vấn đề gì, cơm vẫn phải ăn. Sau khi hít một hơi thật sâu, tôi từ từ mở cửa phòng. Trong hành lang vẫn yên tĩnh. Nhìn xung quanh, không tìm thấy gì. Tôi lại ho mạnh thêm 2 tiếng nữa. Bốn phía vẫn còn tối. Có vẻ như đèn điều khiển bằng giọng nói thực sự bị hỏng rồi. Lại muốn tìm sư phụ Vương đến sửa chữa một chút. Bằng ánh sáng trong nhà, tôi thấy hàng dao ở cửa. Shipper nói đúng, xúc dây gạo qua cầu bị đổ khắp nơi. Nghiêm trọng đến mức tôi nghi ngờ người lái có bị tai nạn giao thông gì không. Vốn có một số hộp chuyển phát nhanh để ở cửa, bây giờ đấy cũng đã bị ướt rồi. Thật tiếc là tôi đã cho anh ấy 5 lời khen ngợi rồi, không có cách nào để bồi thường nữa. Tôi nhìn nước súp trên mặt đất. Khu phố Thanh Hà của tôi tương đối cũ, xử lý rác không kịp thời lắm. Nhà của cư dân thường xuyên xuất hiện. Tôi đã phản ảnh với nghiệp vụ một lần, không được giải quyết đúng cách. Để tránh bị ảnh hưởng, tôi đành phải cau mày mang đồ ăn mang vào nhà trước, sau đó dọn dẹp tấm thảm đã bị bẩn. Khi dùng khăn giấy lau đến một nửa, tôi đột nhiên phát hiện ra một chuyện kinh khủng. Chiếc chìa khóa ban đầu để dưới tấm thảm. Gặp tôi lập tức trở về nhà và đóng cửa ngôi nhà, giữ chặt ngực đập mạnh. Lấy điện thoại ra liền định báo cảnh sát. Khi ngón tay trượt đến phím quay số, tôi do dự, có cần thiết phải gọi cảnh sát không? Nghĩ kỹ đi. Shipper nói những lời đó với tôi, nói là đùa cũng được, nói xấu thì không phải là đe dọa. Nhưng một khi cảnh sát tìm thấy anh ta, ít nhất cũng phải phê bình giáo dục một chút. Có lẽ còn sẽ ảnh hưởng đến việc anh ta chạy đơn kiếm tiền. Nếu như hắn vì vậy mà cảm thấy oán hận, cố ý trả thù, vậy xui xẻo chính là tôi. Rốt cuộc, anh ấy biết địa chỉ cụ thể của tôi. Nó cho thấy tôi sống một mình. Nghĩ đến đây, tôi lướt ngón tay trên màn hình, tìm bạn gái trong danh sách. Tôi đã gọi điện thoại video cho Tiểu Cúc. Tiểu Cúc là bạn cùng phòng thời đại học của tôi. Do thay đổi công việc, năm ngoái chuyển đến khu phố của chúng tôi. Cô ấy có tính cách vui vẻ, vẫn là trái tim ấm áp, đã giúp tôi rất nhiều trong thời gian đi học.
Tôi tin tưởng cô ấy. Sau khi nghe những gì Tiểu đã Cúc xảy ha ra ha với cười tôi, tiểu bối. bạn thật nhạy cảm. Cô ấy phải nghiêm túc phân tích cho tôi. Nếu tên đó thật sự là người xấu, sau khi anh ta tìm thấy chìa khóa dưới tấm thảm, nên lập tức cất đi giả vờ không nhìn thấy, thay vì nhắc nhở. Ngoài ra, bạn vừa mở cửa lấy hàng rồi, cũng không bị tấn công, có nghĩa là anh ta không ở gần đây. Vậy à, chắc là khi anh ấy vội vàng gửi đơn hàng tiếp theo, không cẩn thận lấy chìa khóa vừa cầm lên xem. Rơi ở đâu? Tôi gật đầu. Những gì bạn nói cũng có lý, nhưng tôi vẫn không thể buông lòng. Tối nay chắc là không ngủ được. Tiểu Cúc thấy tôi có vẻ lo lắng. Quên đi, tôi sẽ đi với bạn. Không đợi tôi từ chối, hắn liền cúp điện thoại. Tôi gọi lại cho Tiểu Cúc, nhưng đều bị hắn từ chối. Nhưng tôi đành phải ghi âm nói cho cô ta biết. Đi ra ngoài lúc nửa đêm quá nguy hiểm, đừng đến đây nữa. Tiểu Cúc rất nhanh liền gửi đến mấy đoạn giọng nói. Không sao, bây giờ tôi ra ngoài vài phút nữa là đến. Đến lúc đó bạn biết sống một mình không an toàn. Còn không nhanh tay tìm bạn trai bảo vệ bạn. Bên cạnh có ai phù hợp không? Có muốn tôi giới thiệu cho bạn một người không? Tôi có chút bất đắc dĩ. Trước đây xem xét sự bất an của việc sống một mình, tôi từng đề xuất ý tưởng hợp tác với Tiểu Cúc. Nói bây giờ mình quen sống một mình rồi, không muốn trải nghiệm thêm lần nào nữa. Sống trong cuộc sống ký túc xá. Nhưng rõ ràng khi chúng tôi sống cùng nhau ở trường đại học, mọi người đều vui vẻ, nhưng cô ấy đã lịch sự gặp nhau. Tôi cũng đành phải từ bỏ ý nghĩ này. Nhưng từ cách đây không lâu, như bị mẹ tôi chiếm hữu, luôn thúc giục tôi lớn lên. Tôi có đối xử với đàn ông mỗi lần chỉ có thể tìm đủ loại lý do. Giờ phút này tôi cũng không quá xấu hổ khi trực tiếp từ chối. Tôi đành phải đợi bạn đến trước rồi nói sau. Chuyện tình yêu tôi tùy duyên là được rồi. Sau khi gửi xong câu này, Tiểu Cúc không bao giờ trả lời tôi. Tôi đoán cô ta không nhìn điện thoại trên đường. Tôi dự định chuẩn bị đồ giặt trước, chào mừng cô ấy đến bất cứ lúc nào. Tôi ở trong phòng khách bên cạnh trải video ngắn chờ Tiểu Cúc, nhưng mười mấy phút đã trôi qua vẫn chưa đến. Chẳng lẽ là bên ngoài quá tối lạc đường rồi sao? Mặc dù có chút sợ hãi, nhưng Tiểu Cúc, tôi vẫn định xuống lầu đón một chút. Tôi lấy chìa khóa, bật đèn pin điện thoại ra khỏi cửa. Trong hành lang yên tĩnh như thường lệ, ngoại trừ trên mặt đất còn có một ít chưa lau sạch. Ngoài xúc mì gạo, không có gì lạ cả. May mắn thay, căn nhà tôi thuê là tầng 2. Thì đến cửa tòa nhà đơn vị, dưới ánh trăng hình như có một người ngã gục bên bồn hoa cách đó không xa. Tôi cứ tưởng là thằng say ngủ bên đường, liền cẩn thận tiến lên phía trước đi kiểm tra. Vừa đến gần, cảnh tượng trước mắt lại suýt nữa làm tôi ngất đi. Đó là một người đàn ông mệt mỏi. Chỉ thấy anh ta mặc đồ nhân viên giao hàng, quần áo lúc này đang ngửa mặt lên trời, mắt mở to, có một vết thương lớn trên ngực, một chút máu tươi bắn ra ngoài, gần như nhuộm đỏ toàn bộ áo khoác. Tôi hít một hơi lạnh, vô thức lùi lại 2 bước. Nhân viên giao hàng của tôi, hắn chết rồi. Tôi chạy về nhà và đóng cửa lại. Tôi ngồi dựa vào tường, thở hổn hển. Nghĩ đến chất lượng cao, trong bụng tôi chỉ có một trận đảo lộn. Đây là lần đầu tiên tôi thấy người chết, cảnh khủng khiếp đó vẫn luôn ở trong đầu tôi. Sau khi giảm bớt một chút, tôi nhanh chóng gọi điện thoại cho Tiểu Cúc. Nếu bây giờ cô ta vội vàng chạy vào thì nhanh lên, kẻ giết người, thế thì tệ quá. Tôi nắm chặt điện thoại, cầu nguyện Tiểu Cúc có thể nhanh chóng kết nối. Nhưng đợi lâu rồi, bên kia vẫn không có phản ứng gì. Không có cách nào, tôi đành phải để lại tin nhắn cho cô ấy bằng giọng nói trước. Có người bị giết dưới nhà tôi, bạn mau về đi, thông báo cho Tiểu Cúc. Tôi lại nhanh chóng gọi điện thoại của cảnh sát. Xin chào, có người chết rồi. Một người đàn ông trưởng thành, địa chỉ là cửa đơn vị 3, tòa nhà số 40, quận Thanh Hà. Hiện tại tôi ở nhà một mình, tôi ở tầng 2, mã số là 208. Xin vui lòng đến đây nhanh nhé. Tôi sợ sẽ có người khác bị giết. Sau khi cúp điện thoại, tôi cố gắng đứng dậy và vào nhà. Vào tủ đầu giường trong phòng ngủ, lấy ra 3 cái khóa xích. Đây là khi tôi mới chuyển đến đây, mẹ mua cho tôi trên mạng. Bà ấy luôn nói với tôi, con cái sống một mình không an toàn, bảo vệ nhiều hơn một chút sẽ không sai. Nhưng tôi mệt quá, mỗi lần ra ngoài đều phải mở mấy cái khóa. Rắc rối, cho nên chỉ là miệng đồng ý với hắn, không thực sự sử dụng. Nhưng giờ phút này, tôi nghĩ mấy cái khóa này cho tôi cảm giác an toàn tuyệt đối. Tôi quấn mấy vòng quanh cửa, đảm bảo bạn khóa chặt. Lúc này mới hơi buông lòng, nhìn vào khóa cửa không thể phá vỡ. Tất cả đều thề trong lòng trước khi cảnh sát đến, tôi sẽ không bao giờ ra ngoài nữa. Ngay lúc này, bộ dáng của cái xác nam kia vẫn còn nhớ rất rõ. Mặc dù không thể chắc chắn 100%, nhưng xác suất nạn nhân là Trần An là rất lớn. Cộng đồng Thanh Hà từ xây nhà đã mấy chục năm rồi, sống ở đây về cơ bản là một số người trung niên không quen với điện thoại thông minh. Thêm vào đó, gần đó có siêu thị và chợ lớn, mua sắm rất tiện lợi. Đương nhiên trước tiên ít người đặt hàng mang và đi. Đơn vị 3 của tôi, chỉ có tôi là một thanh niên ở độ tuổi 20, có thể đặt hàng giao hàng vào giờ này. Tôi không thể nghĩ ra ai khác, cho nên chết ở tòa nhà đơn vị. Người xuống chắc là Trần An. Cách đây không lâu vẫn còn khỏe, sao đột nhiên lại chết? Tôi đang bối rối. May mắn thay, tôi đã gọi 110 cảnh sát sẽ đến đây sớm thôi. Bên trong tôi tuyển dụng thiếu một chút, nhưng ngay lúc này, cửa truyền đến một tiếng gõ cửa vội vã. Tiểu bối, mở cửa ra đi, tôi sợ quá. Chờ hồi phục, tôi mới nhận ra đó là giọng của một đứa trẻ. Tôi đến rồi, bạn mau mở cửa ra đi. Tiểu Cúc vẫn đang vội vàng thúc giục tôi mở cửa. Tôi vừa đến gần mắt mèo và không thấy gì cả. Lúc này mới nhớ ra đèn hành lang vẫn chưa sửa xong. Tiểu Cúc, bạn bật đèn pin trên điện thoại lên đi. Nếu không trong hành lang quá tối, không nhìn thấy tình hình trong hành lang. Trái tim tôi luôn bất an. Nghe được lời tôi nói,
Tiểu Cúc rõ ràng là bị đình trệ rất nhanh đã có câu trả lời cho tôi. Tôi vừa gửi giọng nói cho bạn xong, điện thoại lại hết điện tắt máy rồi. Bây giờ không dùng được đèn pin nữa, mất điện thật là xui xẻo. Được rồi, vậy bạn chờ một chút. Tôi bất đắc dĩ chỉ có thể để Tiểu Cúc chờ chút. Sau đó tự mở khóa. Tôi vừa mở khóa, trong khi thầm phàn nàn trong lòng, sớm biết hắn sẽ đến. Tôi vừa mới không cuốn dây xích chặt như vậy nữa. Tôi vừa bóp đầu đầy mồ hôi. Điều tồi tệ hơn là tôi càng chặt chẽ, dây xích trên ổ khóa dường như càng khó tháo ra. Tiểu Cúc ngoài cửa bắt đầu thúc giục tôi. Tiểu bối, sao vẫn chưa được, cho tôi vào. Kẻ giết người mà chúng ta đang nói đến đang ở gần đó. Vậy thì tôi xong rồi. Giọng cô ấy rất chói tai, có lẽ là sợ đến cực điểm. Tôi lau một nắm mồ hôi trên trán. Ngay lập tức, bạn đừng vội, nhanh lên. Nhìn thấy chuôi cuối cùng cũng sắp bị tháo ra. Cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm, sắp xong rồi. Vào nhanh đi, Tiểu Cúc. Đột nhiên tim tôi đập thình thịch. Nếu tôi nhớ không lầm, Tiểu Cúc vừa nói tiểu bối sao vẫn chưa được. Cho tôi vào, nếu kẻ giết người mà anh đang nói đến ở gần đây. Vậy thì tôi xong rồi. Nhưng cách đây không lâu, cô ta còn nói điện thoại của mình đã tắt từ lâu rồi. Trong nháy mắt, những lớp mồ hôi lạnh sau lưng tôi toát ra. Tôi nhìn về phía cửa hành lang tối đen như mực. Người bên ngoài, có phải là người tôi biết không? Tiểu Cúc, sao bên kia không có âm thanh? Nói gì đi. Tiểu Cúc lại gõ mạnh một cái cửa. Tôi sợ cô ấy nhận ra sự bất thường của tôi. Đừng nói dối. Xin lỗi, khóa nhà tôi hình như bị hỏng rồi. Bây giờ không mở được nữa. Sao lại thế? Không phải vừa rồi vẫn ổn sao? Có thể là tôi vừa đóng cửa vì quá sợ. Lực sử dụng quá mạnh, làm hỏng lõi khóa. Cảnh sát giao thông trong giọng nói của Tiểu Cúc. Thêm vài phần nữa không được. Thử lại đi, đừng bỏ cuộc. Khóa cửa kiểu cũ như thế này, cấu trúc bên trong hẳn là rất phức tạp. Bạn lắc mạnh hơn một chút nhé. Có lẽ lắc là có thể mở được. Biểu hiện của Tiểu Cúc khiến tôi càng thêm bất an. Giờ thì muốn, yêu cầu của cô ấy ngay từ đầu là để tôi mở cửa, bất chấp những nguy hiểm mà chúng tôi đang gặp phải. Chưa kể đến sự mâu thuẫn đó. Không vui vẻ như người tôi biết. Giúp đỡ người khác. Hơn nữa khoảng cách từ nhà cô ta đến nhà tôi không xa lắm. Bình thường không được, vài phút là có thể đến được. Nhưng hôm nay hắn lại dùng mười mấy phút. Cô ấy đã làm gì trong suốt thời gian đó? Mọi khả năng bắt đầu xuất hiện trong đầu tôi. Nhưng bây giờ tôi không dám nói rõ sự nghi ngờ của mình. Chỉ có thể tạm thời ổn định cô ta trước. Đừng sợ. Tôi vừa gọi cảnh sát rồi. Chúng ta chỉ cần đợi đến khi cảnh sát đến. Tôi sẽ luôn ở bên bạn. Ai ngờ câu nói này giống như thuốc nổ đốt cháy hắn. Không, tiểu bối, bạn có biết bạn đây là thấy chết không? Bạn thật là hại tôi. Ngoài ra, tôi đã giúp bạn rất nhiều khi còn đi học. Bây giờ bạn giúp tôi một lần, tôi không quan tâm. Bạn phải cho tôi vào ngay. Mở cửa cho tôi vào là muốn tôi chết. Làm ơn đi, bối, cứu tôi với. Giờ chỉ có bạn mới có thể cứu tôi. Tiểu Cúc từ đầu lo lắng biến thành giận dữ, cuối cùng thậm chí còn biến thành tiếng khóc điên cuồng, gõ mạnh vào bảng cửa. Nhưng không bao giờ, bởi vì tôi nhớ lại câu nói của mẹ tôi, bất cứ khi nào và bất cứ nơi nào, sự an toàn của bản thân là trên hết. Dây thần kinh ngoài cửa không thấy không kêu. Tiểu Cúc chắc là khóc quá lâu, không còn sức lực. Hắn từ lúc bắt đầu khóc lóc. Tức giận bên trong tôi có chút xúc động, thậm chí có chút tự trách. Có phải mình quá tàn nhẫn không? Nhưng đồng thời tôi cũng tự an ủi mình, cảnh sát sẽ tới ngay. Khi cảnh sát đến, mọi thứ sẽ ổn thôi. Thận trọng không sai. Chỉ cần tôi và Tiểu Cúc đều có thể đảm bảo an toàn, trốn thoát, giải tỏa hiểu lầm, sau đó nhất định tôi sẽ đích thân đến nhà, khen ngợi cô ấy một cách nghiêm túc. Nghĩ đến đây, trái tim tôi cuối cùng cũng cảm thấy tốt hơn một chút. Không đợi tôi thư giãn lâu đâu, bên ngoài đột nhiên phát ra âm thanh hoảng sợ. Không. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đến tiếp đây, quy tắc thời hiện đại đã quá quen thuộc rồi đúng không? Vậy lần này thử xuyên không về cổ đại, xem bạn đoán ra được những nhân vật nào phá vỡ quy tắc nhé. Không cuốn không lấy view. Chân Hoàn đã bị thế thân, nhưng bạn có thể tin tưởng cô ấy vô điều kiện. Hãy nhớ kỹ hoàng cung không có giếng. Nếu thấy thì hãy tránh xa. Phúc Tử đang ngủ ở trong đó, xin đừng làm phiền cô ấy. Vừa mới thức dậy, tôi thấy mình đang ở trong một tòa nhà cổ. Xung quanh những người phụ nữ mặc đồ cung nữ thời nhà Thanh nhộn nhịp đang nói cái gì đó. Trong tay tôi cầm một tờ giấy. Nếu muốn sống sót trong cung, vui lòng tuân thủ quy tắc. 1. Ở trong cung chú ý đến các cấp bậc. Phi tần có địa vị thấp, không thể không tuân theo mệnh lệnh của thê thiếp cấp cao. 2. Mỗi ngày nhất định phải đến cung điện hoàng hậu để thỉnh an. 3. Chân Hoàn đã bị thế thân, nhưng bạn có thể tin cô ấy vô điều kiện. 4. Trong cung không có giếng nước, nếu bạn nhìn thấy nó, hãy tránh xa. Phúc Tử ngủ ở trong đó, xin đừng làm phiền cô ấy. 5. Hoa Phi là nhân vật phản diện tuyệt đối, không thể cự tuyệt mệnh lệnh từ cô ta. 6. Nếu trong cung có phi tần mang thai, hoàng hậu sẽ bật chế độ hắc ám, tấn công bừa bãi. Thái độ của An Lăng Dung đối với bạn phụ thuộc vào lựa chọn của bạn. Xin vui lòng cố gắng không kích thích An Linh Dung hắc hóa. 8. Thẩm Mai Trang là người tốt, nhưng nếu Chân Hoàn hoặc Ôn Thế Sơ bị thương, một số thay đổi có thể xảy ra. 9. Hoàng đế thích phi tử có vẻ đẹp như thuần nguyên hoàng hậu, phải đảm bảo rằng có một nét nào đó giống như thuần nguyên hoàng hậu. 10. Nếu gặp Kỳ Tần, xin hãy khen ngợi vẻ đẹp của cô ấy. Nếu không thể làm cho Kỳ Tần hài lòng, những điều khủng khiếp sẽ xảy ra. 11. Trong lúc tuyệt vọng,
có thể lựa chọn nhờ Đoan Phi giúp đỡ, có 50% khả năng cô ấy sẽ giúp bạn. 12. Thái hậu nương nương kính Phật, đừng làm trước mặt bà ấy những điều báng bổ Phật tổ. 13. Hoan nghi hương có thể xóa dịu tâm trạng của Hoa Phi, quần áo màu hồng có thể làm dịu tâm trạng của Tần Phi. Trang phục cũ của Thuần Nguyên Hoàng hậu có thể xoa dịu vị cơn thịnh nộ của Hoàng đế. Lúc này nữ hộ Chân Hoàn chính là Hy Quý Phi. Lúc này quy tắc số 3 hết hiệu lực. 14. Phía có một quy tắc là giả. Tôi lại xuyên qua đến thế giới của Chân Hoàn. Dường như vẫn là một thế giới quy tắc bị ma biến đổi. Tỷ tỷ đang nghĩ gì vậy? Chỉ hoãn thêm nữa, nhưng lại bỏ lỡ thời gian thỉnh an Hoàng hậu nương nương. Tôi quay đầu lại, nhìn thấy một người phụ nữ với mái tóc đơn giản. Người phụ nữ mặc váy màu xanh lá cây. Đây không phải là An Đăng Dung sao? Nhưng tại sao da cô ấy lại nhợt nhạt như vậy? Màu trắng như một cái xác. Tại sao cô ấy gọi tôi là chị? Tôi là ai? Nghĩ về quy tắc trước đó, tôi lập tức kéo tay cô ấy lên. Tỷ tỷ không phải hôm qua ngủ ngon? Nhờ muội muội nhắc nhở tỷ tỷ, muội muội thật tốt bụng. Sau khi nghe lời khen của tôi, khuôn mặt nhợt nhạt của cô ấy từ từ khôi phục lại một chút màu máu. Chị gái đùa rồi. Đây đều là việc em gái nên làm. Sau đó tôi theo An Lăng Dung đến cung cảnh nhân. Trong cung cảnh nhân lúc này đã có một đám phi tần ngồi rồi. Hoàng hậu, Tề Phi, Chân Hoàn, Thẩm Mai Trang, thậm chí còn có cả Dư Oanh. Rõ ràng không nên xuất hiện trong cùng một dòng thời gian. Lúc này tất cả đều tụ tập cùng nhau một cách kỳ lạ. Chỉ duy nhất không có Hoa Phi. Nhưng những phi tử này mặc dù dung mạo rất đẹp, nhưng trong mắt còn có một tia màu đỏ tươi không bình thường. Họ đều có làn da nhợt nhạt, tính khí cho người ta cảm giác vô cùng lạnh lẽo. Nguyên quý nhân đến rồi, gặp được bổn cung, sao không bái? Ngồi phía hoàng hậu mở lời một cách cứng ngắc. Tôi ngạc nhiên, sau khi tôi nhận ra đó là gọi tôi vội vàng quỳ xuống, học cách xem phim truyền hình, quỳ xuống chào hoàng hậu. Sau đó tôi ngồi xuống sợ hãi, trong lòng nghĩ đến kích thích cái này phong hiệu này. Phải biết đấy, Thuần Nguyên Hoàng hậu quá cố, là nữ nhân mà hoàng đế yêu nhất. Sao ông ấy lại tùy tiện ban danh hiệu này cho các phi tử khác? Hoa Phi nương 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 đến thanh âm đột nhiên vang lên. Trái tim tôi thắt chặt. Hoa Phi cuối cùng cũng đến rồi. Các tỷ muội đến rồi. Hôm qua hoàng thượng kiên quyết muốn ở cùng bổn cung, dẫn đến bản cung hôm nay mới đến muộn rồi. Hoa Phi sắc mặt khinh miệt, nhìn hoàng hậu. Sau đó ánh mắt lạnh lùng của cô ta đột nhiên hướng về phía tôi. Cái nào là Nguyên quý nhân? Nghe nói Nguyên quý nhân được hoàng thượng sủng ái nhất. Cái này vừa vặn để cho bổn cung xem. Tôi đột nhiên cảm thấy lạnh buốt, lập tức đứng lên thỉnh an Hoa Phi. Thảo nào hoàng đế thích khuôn mặt này. Thật là tôi thấy thương hại. Nương nương. Thật ra, thế thiếp có thể so sánh với Phố Liễu chi tư. Để bảo mệnh, tôi đặt tư thế rất thấp. Hoa Phi ánh mắt nhìn thẳng vào tôi, trong mắt ác độc hầu như không giấu được. Nguyên quý nhân ngược lại biết nói chuyện. Song Chi thưởng trà. Xem cái gì? Giây tiếp theo Song Chi mang vào 2 cái đĩa. Tôi nhìn 2 cái đĩa kia, lập tức nổi da gà. Chỉ thấy một màu đỏ tươi trong đĩa bên trái, một bên là máu ngỗng, bên phải cái gọi là ngọc trắng, bên phải là côn trùng màu trắng. Tôi gần như sắp nôn ra ngoài. Đừng nói đến là phải nuốt cái này. Quy tắc 5, Ngô Hoa Phi là nhân vật phản diện. Chỉ thị của cô ấy hoàn toàn có thể từ chối, nhưng không ăn cũng nguy hiểm như vậy. Hoa Phi thấy do dự, thật sự lộ ra vẻ mặt vui mừng. Đôi môi của ngôi sao đỏ nứt ra một biên độ rất lớn, dường như sẵn sàng ăn thịt tôi bất cứ lúc nào. Gần đây hơi nóng, thần thiết thật sự không thèm ăn, sợ là không thể ăn hết phần thưởng của nương nương. Tôi đổ mồ hôi lạnh giải thích. Hoa Phi đánh giá ta một chút, khẩu vị không tốt. 2 thứ này, Nguyên quý nhân chọn một cái đi. Xem ra thế giới quái dị hẳn là còn có đường sống. Một trong 2 cái sẽ an toàn. Chẳng lẽ bây giờ tôi phải cược mệnh, đặt cược vào xác suất 50%? Muốn biết sự thật trước không? Nhấp vào bên dưới video để tải xuống ngay lập tức. Tìm kiếm cung điện kỳ lạ, bạn có thể xem trước toàn bộ văn bản tiếp theo. Đột nhiên tôi nghĩ đến quy tắc đó. Quy tắc 3, Chân Hoàn đã được thay thế, nhưng bạn có thể tin tưởng cô ấy vô điều kiện. Thế là tôi lập tức nói lớn. Thần thiết đột nhiên nghĩ đến, Hoan quý nhân luôn có rất nhiều nghiên cứu về nấu ăn. Không biết Hoan quý nhân nghĩ sao về 2 món ăn này? Hoa Phi sửng sốt, ánh mắt lạnh lùng nhìn Chân Hoàn. Khuôn mặt nhợt nhạt của Chân Hoàn, mặt không biểu cảm nói máu ngỗng quá bổ dưỡng, có hại cho cơ thể, nhưng mà Bạch Ngọc Quỳnh Giang là một cái ăn tốt. Tôi sợ Hoa lại quý phi xảy ra chuyện gì đó, chịu đựng buồn nôn ngay lập tức lấy một con sâu thịt và cho vào miệng. May mắn là không có gì xảy ra. Tôi ngồi gục dưới đất, mồ hôi lạnh làm ướt quần áo. Kỳ lạ, thế giới cung đấu kỳ lạ, một chút bất cẩn sẽ mất mạng. Thỉnh an kết thúc, mọi người đều rời khỏi cung cảnh nhân, nhưng hoàng hậu đã giữ ta lại. Tôi cảnh giác quỳ rìu trên mặt đất, cho lệnh của hoàng hậu. Hoàng hậu thở dài. Lệnh Thanh Thu lấy ra cái gì đưa cho tôi. Bản cung từ lần đầu tiên nhìn thấy muội, tôi cảm thấy muội rất thân thiết. Vì vậy, ta đã chuẩn bị một món quà cho muội. Đây là quần áo của cố hoàng hậu Thuần Nguyên, bạn xem có thích không? Đây là y phục của cố hoàng hậu Thuần Nguyên. Trong quy tắc nói, mặc nó vào có thể xoa dịu vị hoàng đế giận dữ. Nhưng tại sao hoàng hậu lại đưa tôi cái này? Sau khi cảm ơn, cuối cùng tôi cũng ra khỏi cung cảnh nhân. Chỉ là tôi chưa vui lâu thôi.
Đột nhiên nhận ra mình có chút lạc đường. Tâm nhìn xung quanh và trước khi đến, nó hoàn toàn khác. Điều đáng sợ hơn là một cung điện lớn như vậy, ngay cả một cung nữ thái giám cũng không có. Chỉ có tiếng gió ảm đạm với bầu trời tối tăm. Đột nhiên hình như tôi đụng phải cái gì đó. Nhìn xuống, hóa ra là một cái giếng nước. Hãy nhớ rằng Giả Bảo Ngọc không phải là người sống. Hãy tránh xa anh ta ra. Đêm khuya lúc này không bao giờ chải tóc bằng gương đồng. Trong giả phủ một nửa đã biến thành quỷ rồi. Bạn nhớ các quy tắc sau. Khi mở mắt, tôi thấy mình cầm một tờ bánh tráng trên tay. Trên đó là một số chữ nhỏ màu đỏ đậm, một tòa nhà màu đỏ, một ngôi nhà. Cái chết không phải ngẫu nhiên. Nếu muốn sống, vui lòng tuân thủ quy tắc. 1. Trời tối có người bảo bạn đừng quay đầu lại. 2. Khi nhìn thấy thịt nổi trong súp nhân sâm, nhẫn bông tai và các vật khác, đừng có hét lên. 3. Mắt người sẽ không lừa người. Đừng tin ai cả. Đừng tin vào bất kỳ giác quan nào của bạn. Người chết thật sự không nhúc nhích. Sống với người chết sẽ an toàn hơn người sống. Nhưng nếu bạn thấy một người chết biết nói, lập tức lấy châm cài tóc đâm vào cổ họng hắn. 5. Đừng từ chối chủ nhân của sân. Đừng chọc giận bà ấy. Đọc xong những chữ này, tôi tự bóp mình thật mạnh. Rõ ràng đây không phải là giấc mơ. Ta lại xuyên qua đến thế giới Hồng Lâu và trở thành Lâm Đại Ngọc. Tôi không biết nhiều về Hồng Lâu Mộng, nhưng có tin đồn trên mạng, Hồng Lâu Mộng thật ra là một quyển sách ma, nói về những bất lợi lãng mạn của những ngôi nhà ma ở Giả Phủ. Muội muội ơi, trời lạnh như vậy, tại sao muội mặc mỏng như vậy? Cửa đột nhiên mở ra, một người đàn ông mặc đồ đỏ bước vào. Hắn hẳn là Giả Bảo Ngọc. Tôi kinh hoàng nhìn chằm chằm vào anh ta. Các quy tắc trên bánh tráng bắt đầu xuất hiện trong tâm trí. Giả Bạch Ngọc không phải người sống, hãy tránh xa anh ta ra. Mồ hôi lạnh trên lưng thấm đẫm quần áo của tôi. Tôi sợ hãi lùi lại, nhưng cơ thể Lâm Đại Ngọc quá yếu ớt. Một người không đứng vững, ngã xuống đất. Lâm muội, Giả Bảo Ngọc vội vàng chạy đến. Anh ta nắm chặt tay tôi. Muội muội đều là lỗi của ta. Đột nhiên xuất hiện Dạ muội sợ rồi, một mùi khó tả ngay lập tức vào khoang mũi của tôi, giống như thịt thối giữa ngoài trời lâu rồi, mùi hỗn hợp với hoa hồng. Tôi che chặt mũi và miệng. Trên mạng nói là thật, Hồng Lâu Mộng là sách ma. Trong sách, Giả Bảo Ngọc sinh ra ngậm hàn ngọc, nhưng đâu có em bé nào sinh ra trong miệng là hàn ngọc. Chỉ có người chết mới có thể hàn ngọc trấn hồn di, sau đó bảo hộ thân thể. Muội muội, sao muội không nói chuyện? Vừa rồi muội có bị đau không? Giả Bạch Ngọc muốn cởi giày của tôi. Nỗi sợ hãi cực độ khiến tôi run rẩy đẩy anh ta ra. Nam nữ thụ thụ bất thân. Huynh đang làm gì vậy? Sao ngươi có thể làm thế với Bảo nhị gia? Lúc này trong phòng đi vào một cái màu xanh mực. Nha hoàn mặc y phục nằm núp. Nước da cô ta trắng bệch, mắt to lắm, nhìn thẳng vào tôi. Cô gái này đang mặc y phục của người chết. Người xưa đặc biệt kiêng kỵ mặc màu vàng, trang phục màu trắng và xanh. Màu vàng tượng trưng cho hoàng tộc, màu trắng và màu xanh là quần áo người chết. Người sau khi chết mặc áo trắng. Chỉ có người chết thảm hại mới mặc áo thú màu xanh. Thanh Văn, sao ngươi lại nói lời như vậy? Lâm muội chỉ sợ ngã thôi. Cô ta là Tình Văn. Tình Văn trong sách rất được Bảo yêu thích. Dũng cảm kiêu ngạo, không bao giờ coi mình là người giúp việc, mà còn tác quái. Đêm khuya cố tình không mở cửa cho Lâm Đại Ngọc, để Lâm Đại Ngọc bên ngoài bị lạnh. Đây cũng là một trong những nguyên nhân khiến Lâm Đại Ngọc cuối cùng chết thảm. Rất nhanh ngón tay trắng nõn của hắn chạm ngay trên cánh tay tôi. Tiếp xúc với cô ta, tôi lập tức cảm thấy có gì đó không ổn. Không có xương trong lòng bàn tay. Lúc này Tình Văn bận rộn kéo dài cổ, nhìn chằm chằm vào mặt tôi. Cô Lâm, cô thật sự là một may mắn lớn. Tôi hét lên, vô thức vẫy tay né tránh, nhưng không may ngón tay vô tình đánh vào mặt hắn. Mặt cô ta như tờ giấy, toàn bộ một tấm máu me rơi xuống đất. Thanh Văn không còn mặt, lập tức một cái khuôn mặt đầy máu thịt bộ xương mặt. Lúc này anh ấy nghiêng đầu lặng lẽ nhìn chằm chằm vào tôi. Gia Bảo đưa tay chạm vào trán tôi. Không phải chỉ mất một khuôn mặt sao? Tại sao muội lại ngạc nhiên như vậy? Tình Văn cứng nhắc, cúi xuống nhặt lên trên mặt đất đầy vết máu ra. Gia Bảo dường như rất quen với việc này, hắn chỉ nhìn Thanh Văn đôi mắt kỳ lạ nhìn về phía tôi. Đột nhiên đến người không phải Lâm muội muội, tim tôi đập thình thịch. Làm sao anh ấy biết tôi không phải là Lâm Đại Ngọc? Tôi chợt nghĩ, trong sách, Lâm Đại Ngọc và Gia Bảo Ngọc yêu nhau, và tôi phải đối mặt với sự tiếp cận của Gia Bảo Ngọc, nhưng liên tục từ chối. Dạ không ngu ngốc, chắc chắn nhận ra điều này. Huynh đang nói gì vậy? Tôi hít một hơi thật sâu. Giả vờ, muội không phải muội Lâm, vậy thì là ai? Có phải ma không? Giả Bảo đặt tay lên bàn tay tôi, môi áp sát gần tai tôi, nhẹ nhàng nói, ngươi là xuyên không vào sách đến đúng không? Tôi cũng như cô, cũng được xuyên đến. Tôi mở to mắt, bất ngờ trong lòng. Tôi định hỏi anh ta đã ở đây bao lâu rồi, có cách nào thoát khỏi cuốn sách ma này không? Nhưng trong khoảnh khắc thốt ra, tôi thấy chỗ nối giữa khuôn mặt và tóc của anh ta có một mũi khâu, đường màu đen tinh tế, trông giống như vết khâu. Đây rõ ràng là một bộ xác chết lâu rồi, xác chết được bảo quản tốt. Tôi hít một hơi thật mạnh. Đứng lên đã, rời đi. Muội hơi mệt.
Cần phải đi về, Tình Vân cầm 2 chén trà chặn đường tôi. Tôi nhìn về phía trà, bên trong tách trà trắng không có một chút trà, chỉ có một màu đỏ. Màu đỏ giống như máu người, tỏa ra một cỗ khí rất âm u. Tôi run lên vì sợ hãi, không biết phải làm gì. Lúc này, một người mặc áo cổ áo hoa văn 5 cánh màu hồng, mái tóc thắt 2 bên bước vào. Lâm cô nương, tôi biết cô không ở viện. Chắc chắn là ở chỗ ông Bảo. Người giúp việc cầm một chiếc đèn lồng son trên tay. Cô ấy cười và nói với Dạ Bảo Ngọc. Lâm cô nương vừa uống trà an thần, sợ là không thể uống trà phong độc nữa, sẽ làm tổn thương cơ thể. Mặt Dạ Bảo Ngọc lộ màu sắc, vội vàng từ tay tôi lấy tách trà đi. Người giúp việc đặt áo lông trắng lên người tôi. Bảo nhị ra trời tối rồi. Tôi đưa cô gái về bệnh viện Tiêu Tường trước. Ngoài khóe mắt của tôi khi tôi rời đi. Khi rời đi tôi nhìn từ khóe mắt, thay đổi sắc mặt của hắn. Đầu hắn từ từ dịch chuyển về bên trái, trong một vòng cung xoắn đến mức không thể tưởng tượng được, nhìn chằm chằm vào tôi với đôi mắt rũ xuống. Tôi sợ đến mức mềm nhũn, suýt nữa ngã. Cô hầu gái phía sau vội vàng đỡ cánh tay tôi, giọng nói khẽ. Đừng bao giờ thể hiện sự khác biệt của mình. May mà bạn xuyên lên người Lâm Đại Ngọc, có sự yêu thương của Dạ Bảo Ngọc, nếu không ngươi chắc chắn sẽ trở thành một phần thức ăn của đám quỷ này. Tôi cảnh giác nhìn cô ấy. Ngươi là ai? Nha hoàn giọng nói khẽ hơn nữa. Tôi là hầu gái của bạn. Đồng thời tôi cũng giống như bạn, cũng là người xuyên vào sách. Với bài học có được khi đụng độ với Dạ Bảo Ngọc, tôi không tự tiện để lộ thân phận mình. Xuyên sách là gì? Tôi không hiểu ý cô. Ngươi chỉ cần nhớ kỹ toàn bộ Hồng Lâu Quỷ, ngoại trừ tôi và cô, không còn người sống nữa. Không còn người sống. Quy tắc hiển thị một phòng màu đỏ, một ngôi nhà, một nửa là ma. Vậy nửa còn lại là gì? Nữ hoàn trước mắt thật sự đáng tin sao? Bạch Cư Dịch căn bản chưa từng viết bình phẩm về đàn bà. Xung quanh đàn tỳ bà có rất nhiều xúc tu. Tất cả khán giả đều không dám động đậy. Kết thúc. Nữ tử kinh khủng kia truyền đến thanh âm. Bạch Cư Dịch, ngươi có nhớ không? Đào Uyên Minh có nói với ngươi về nguồn hoa đào không? Nguyên Hòa 10 năm trước, tôi đã đắc tội với một số đại nhân. Họ nói tôi là một quan chức của Đông Cung mà dám làm càn. Thế là chỉ một ngón tay Triệu Lệnh đã giáng trước tôi đến thành Tân Dương. Tư Mã, Nhậm Giang Châu, ngày rời khỏi kinh. Phía sau Kiếm Quan âm lãng nhìn ta. Bạch Cư Dịch triều đình không còn là triều đình nữa. Tôi rời khỏi kinh thành. Khi cuối cùng tôi nhìn lại đế đô, tôi hình như thấy màu trắng mắt của Kiếm Quan đã lặng lẽ bị màu đen lắc phê. Trên tay hắn dường như mở ra một con mắt. 1 tháng sau, tôi đến thành Tân Dương, nơi có mùa thu mạnh mẽ. Thứ sử ra ngoài gặp tôi, nhưng vẻ mặt trông rất kỳ lạ. Do dự một lát anh ấy nói với tôi, mọi thứ đều ổn ở đây. Người dân thành phố này có chút kỳ lạ. Tôi có chút nghi ngờ hỏi, người dân có thể có gì lạ? Tôi chỉ có thể nói với ngài, thành Tân Dương không còn là thành Tân Dương nữa. Những nghi ngờ lớn chiếm lấy tôi ngay lập tức. Tại sao những nơi khác nhau, thống đốc và quan chức sẽ nói điều tương tự? Thành phố ở đây thực sự không sôi động bằng thủ đô, và có một dấu vết của cái chết. Tôi nhìn lên, tất cả các thương nhân, tất cả đều yên lặng ngồi ở gian hàng của mình, không la hét cũng không làm việc. Mọi người nhắm mắt lại. Một cảm giác kỳ lạ đang bò lên trái tim tôi. Cứ như thể toàn bộ sự việc chỉ có một mình tôi còn sống. Tôi đến cửa hàng ngựa. Tiểu tư nhiệt tình chạy đến bên cạnh tôi hỏi, ngài là Bạch Cư Dịch Bạch đại nhân phải không? Tôi gật đầu. Muốn mua một con ngựa. Tôi nhìn con ngựa, chỉ là một con ngựa khác màu. Nhìn thẳng vào tôi. Bọn chúng gầy trơ xương, giống như đã lâu không ăn vậy. Do dự hết lần này đến lần khác, tôi đã chọn một con ngựa đen khỏe mạnh hơn một chút. Lúc này ngoài cửa đi vào một người đàn ông mạnh mẽ, mang theo mấy cái bao tải đi vào. Mùi tanh nồng nặc từ bao tải và những giọt máu nhỏ giọt. Tôi cau mày hỏi, những thứ này là gì? Tiểu tư vừa vác bao tải lên, trả lời tôi, về với Bạch đại nhân, đây là thức ăn cho ngựa. Thức ăn cho ngựa sẽ đợi tôi phản ứng lại. Tiểu tư liền đem thức ăn trong bao tải đổ vào máng ăn. Tất cả ngựa giống như dã thú trên núi, ăn thịt trong đám cỏ này. Mấy người cho mấy con ngựa này ăn thịt gì vậy? Tôi run rẩy, chỉ vào tiểu tư lớn tiếng truy hỏi. Tiểu tư nghi ngờ gãi đầu trả lời, Bạch đại nhân, ngài đang nói cái gì vậy? Ở đây đâu có thịt gì? Thật nhìn tôi sửng sốt. Trong cỏ không có máu thịt gì cả, chỉ là một đống cỏ dại. Xem ra thật sự là bị đả kích quá lâu rồi. Tôi đã bị ảo giác rồi. Sau khi tôi lẩm bẩm, nhớ đến sự việc của Ngô Nguyên Hành. Hắn chỉ là như thường lệ đi trên đường đi lên triều. Sát thủ dám công khai xuất hiện. Điều kỳ lạ hơn là, phía trên triều, cứ như thể chuyện này chưa từng xảy ra. Đại thân dân Võ Triều Mãn cực kỳ coi thường đài tưởng niệm của tôi, như thể đã xáo phạm điều cấm kỵ gì đó. Trong hoàng cung, rốt cuộc có thứ gì không thể chạm vào. Sau một ngày đi dạo quanh thành phố, mặt trời lặn. Tôi nhìn mặt trời lặn từ từ rời đi.
đột nhiên phát hiện một chút kỳ lạ. Mặt trời dường như đang di chuyển. Treo trên mặt trời xa, hình như có một hàm răng đang liên tục nhai cái gì. Chắc là tôi lại bị lóa mắt rồi. Vị trí chính thức của Giang Châu Tư Mã giống như tôi mong đợi. Rất nhàn rỗi, không có gì. Một ngày nọ, tôi cưỡi ngựa đến nhà cũ của Đào Uyên Minh. Đi không xa lắm, hóa ra cỏ ở đó có màu đen. Sau đó tôi đến dưới một ngọn đồi, nhìn cảnh tượng hoang vu lộn xộn trước mặt. Tôi rất sốc. Đây có còn là nguồn hoa đào dưới câu thơ đẹp đó không? Tôi tìm thấy một ông già địa phương hỏi. Ông già lắc đầu. Bước vào mắt là một khuôn mặt với đôi mắt đờ đẫn. Mặt không có máu, nhợt nhạt cực đoan. Ông già đột nhiên nói. Phải, ngay chỗ này. Hắn chỉ vào một đám cỏ nhỏ. Trong đó có một bia mộ. Đào Uyên Minh nửa đời sao không phải sống ở vùng núi nước sao? Tại sao cảnh tượng ở đây lại như vậy? Những nghi ngờ lớn chiếm lấy tôi ngay lập tức. Đột nhiên xung quanh nhanh chóng có sương mù dày đặc. Tôi nghi ngờ, bối rối một bên liên tục mò mẫm đổi ra. Đột nhiên đến một khu rừng hoa đào. Tôi đi về phía rừng đào. Cuối cùng là một ngọn núi. Trên núi có một cái lỗ. Sau khi đi qua lỗ, cuối cùng tôi nhìn thấy ánh sáng. Tôi không thể tin vào mắt mình. Giao thông đường bộ, ngàn dặm. Trên mặt ai cũng tràn đầy hạnh phúc. Nụ cười hạnh phúc. Họ đã thấy tôi, rất nhiệt tình mời tôi cùng ăn cơm. Cạn chén rượu đầy, mọi người đều tràn đầy nụ cười vui vẻ. Dân làng ngồi đối diện tôi, đột nhiên lại cười tươi hỏi. Ngài có nhớ tôi đã nói gì với ngài không? Tôi cảm thấy rất nghi ngờ. Là cái gì? Không phải lần đầu tiên tôi đến sao? Tôi không thể nhìn rõ mặt anh ấy. Nhưng tôi có cảm giác rõ ràng rằng nụ cười của anh ấy đã dừng lại. Hắn buông đua xuống, chậm rãi mở miệng. Ta đã nói với ngươi rồi. Không đủ cho người ngoài. Nhưng có phải anh đã quên những gì anh đã làm? Không khí yên tĩnh kinh khủng. Anh ấy lên giọng và hét lên. Người đánh cá, anh đã quên hết rồi sao? Rượu của tôi lập tức tỉnh hơn phân nửa. Vội vàng cúi đầu nhìn mình. Một bộ quần áo đơn giản. Một đôi giày có hỏng đi nhanh. Không phải tôi. Một luồng không khí lạnh xông thẳng vào thiên linh. Tôi nhanh chóng đứng dậy nhìn xung quanh. Ở đây đâu có cái gì. Dưới chân là mặt đất dính và trơn trượt. Mặt trời trên bầu trời cũng đã sớm biến mất. Thay vào đó là bầu trời u ám. Món ăn ngon trên đĩa biến thành thức ăn thối rữa và hôi thối. Cậu đã làm gì? Dân làng với vẻ mặt mèo mó liên tục chất vấn tôi. Tôi đau đớn che đầu ngồi xổm xuống, miệng liên tục hét lên. Tôi không phải ngư dân. Tôi không phải ngư dân. Khi mở mắt lần nữa, tôi đã trở lại cái lỗ khi tôi đến. Trước mặt có một người. Hắn mặc một bộ đồ cổ giản dị và một đôi giày có rách. Quay lưng lại với tôi. Người đó đang lẩm bẩm. Tôi không nên đi đâu cả. Tôi cứ tưởng đó chỉ là một nơi xa lạ. Đào Nguyên mặc dù họ nói với tôi không được tiết lộ, nhưng tôi vẫn nói với thái thủ. Người đời sau đều nói thái thủ không tìm thấy thì đã về. Tâm trạng của hắn đột nhiên trở nên kích động, không kiểm soát được hét lên giả. Thái thủ tìm thấy rồi. Thái thủ đã tìm thấy nguồn hoa đào đó. Hắn bị bọn họ phát hiện rồi. Thái thủ đã trở về, nhưng người trở về căn bản không phải là thái thủ. Hắn là quái vật. Khoảnh khắc này cuối cùng tôi cũng nhìn thấy toàn bộ hình ảnh của anh ấy. Hết xúc tu này đến xúc tu khác thò ra từ phía sau lưng. Trên đó có mắt người. Hắn đột nhiên hét vào mặt tôi. Bạch Cư Dịch, mau rời khỏi thành Tân Dương. Thành phố du lịch không còn là thành phố du lịch nữa. Hãy đi thuyền ngay lập tức. Nhưng đừng nghe đàn bà đó.